Mình đang có mặt tại Thánh địa La Vang. Đây là nơi tương truyền rằng Đức Mẹ Maria đã hiện ra vào năm 1798. Từ lâu, Thánh địa La Vang không chỉ là nơi hành hương của các tín đồ, mà còn là nơi tôn phong sự hiển linh cho đức tin của đồng bào Công giáo. Nơi đây còn được gọi là Tiểu Vương cung Thánh đường La Vang. Trải qua rất nhiều biến cố thăng trầm của lịch sử, thời gian, đến nay, Thánh địa La Vang dường như tỏa hết nét đẹp cổ kính của mình dưới một góc trời Quảng Trị. Thánh địa La Vang nằm trong khu vực xưa gọi là Dinh Cát, đời chúa Nguyễn Hoàng vào năm thế kỷ thứ 16, tức Dinh xây trên một vùng đất cát. Ngày nay thuộc xã Hải Phú, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị. Nơi này cách thành cổ Quảng Trị chừng 6 km về phía nam và cách thành phố Huế 60 km về phía bắc. Quý vị các bạn thân mến, mình đang có mặt tại Thánh địa La Vang. Đây là nơi tương truyền rằng Đức Mẹ Maria đã hiện ra vào năm 1798. Nơi Thánh địa La Vang này cũng là cái nơi mà hầu hết những cái người hành hương, những người Công giáo, những người tín đồ của Thiên Chúa giáo hành hương về nơi đây, bởi vì họ tin rằng ở cái Thánh điện La Vang này, nơi này Đức Mẹ La Vang rất là linh thiêng. Có thể nói Thánh địa La Vang là một mảnh đất đầy tình yêu thương của Đức Mẹ. Khi người đã hiện ra nâng đỡ và an ủi con dân của Chúa vào năm 1798. Dưới triều đại vua Cảnh Thịnh, với chiếu chỉ cấm đạo ngày 17 tháng 8 năm 1798, một số các tín hữu phải tìm nơi trú ẩn. Họ đã đến lánh nạn tại núi rừng La Vang, nơi rừng thiên nước độc, hoàn cảnh ngặt nghèo, thiếu ăn, bệnh tật, sợ hãi quan quân, sợ thú dữ. Các tín hữu chỉ biết một lòng tin cậy phó thác vào Chúa và Đức Mẹ. Họ thường tụ tập nhau dưới gốc cây đa cổ thụ, cùng nhau cầu nguyện, an ủi và giúp đỡ nhau. Một hôm, đang khi cùng nhau lần chuỗi mân côi kính Đức Mẹ, họ bỗng nhìn thấy một người phụ nữ xinh đẹp, mặc áo choàng rộng, tay bồng Chúa hài đồng Giêsu, có hai thiên thần cầm đèn chầu hai bên. Họ nhận ra ngay là Đức Mẹ Maria. Mẹ bày tỏ lòng nhân từ, âu yếm và an ủi các giáo dân. Mẹ dạy hái một loại lá cây có sẵn chung quanh đó, đem nấu nước uống, sẽ lành các chứng bệnh.
mẹ lại ban lời hứa. Mẹ đã nhận lời các con kêu xin. Từ nay về sau, hễ ai chạy đến cầu khấn mẹ tại chốn này, mẹ sẽ nhận lời ban ơn theo ý nguyện. Sự kiện xảy ra trên thảm cỏ gần gốc cây đa cổ thụ nơi giáo dân đang cầu nguyện. Sau đó, mẹ còn hiện ra nhiều lần như vậy để nâng đỡ và an ủi con cái mẹ trong cơn hoạn nạn. Từ đó đến nay, sự kiện Đức Mẹ hiện ra tại núi rừng La Vang qua các thế hệ được loan truyền khắp nơi, và nhiều người chân thành tin tưởng đến cầu khấn Đức Mẹ. Đức Mẹ La Vang thường được biểu tượng bằng một phụ nữ mặc áo dài Việt Nam bế con, đứa trẻ cũng mặc trang phục truyền thống Việt Nam. Tại vị trí được cho là nơi Đức Mẹ hiện ra gần gốc cây đa cổ thụ, một tượng đài hoành tráng đã được xây dựng với hình tượng 3 cây đa và Đức Mẹ La Vang ở chính giữa. Tượng Đức Mẹ La Vang cũng được đặt ở nhiều nơi trong thánh địa. Phía sau linh đài là một bức phù điêu với hình ảnh điêu khắc Chúa và tưởng niệm các thánh tử đạo Việt Nam. Quý vị các bạn thân mến, mà chúng ta có thể nhìn thấy là trên cái bệ thờ Đức Mẹ La Vang thì có rất nhiều các cái chai nước suối khác nhau, bình nước khác nhau, đủ màu, bên cạnh hoa. Và chắc chắn là quý vị các bạn mình cũng sẽ đặt ra một cái câu hỏi là những cái thứ này tại sao mà họ lại để chất đầy ở trên đây, nó làm mất mỹ quan của cái nơi tôn kính Đức Mẹ, đúng không? Nhưng mà không phải. Đây là giống như một cái nghi thức như vậy đó quý vị các bạn. Họ tin rằng, những người tín đồ của Thiên Chúa giáo họ tin rằng là khi bạn đến đây, đến tại cái thánh địa La Vang này, chúng ta dâng nước cho Đức Mẹ, rồi chút xíu nữa sau khi chúng ta cầu nguyện rồi chúng ta đi về thì chúng ta mang cái nước này, tức là cái nước này chính là cái nước lộc mà mình dâng lên Đức Mẹ, rồi Đức Mẹ ban phép lành về lại cho mình. Và quý vị và các bạn cũng có thể nhìn thấy là rất nhiều tín đồ Công giáo, Thiên Chúa giáo họ đến đây, và sau khi mà họ đến cầu nguyện rồi thì họ ôm vào cái bệ đá này. Đó, chúng ta vì cái đây cũng là một cái nghi thức mà họ tin rằng là họ sẽ được Đức Mẹ ban sức mạnh, ban phước lành và giúp cho họ vượt qua sóng gió cuộc đời. Có nhiều truyền thuyết thú vị giải thích về nguồn gốc của cái tên La Vang. Thuyết đầu tiên là dưới thời vua Cảnh Thịnh đã ban hành chính sách chống đạo Công giáo. Để tránh sự trừng phạt của nhà Tây Sơn, nhiều giáo dân ở vùng Quảng Trị đã chạy lên vùng đất này. Đây là khu vực đồi núi hẻo lánh, nên để liên lạc với nhau thì họ phải la lớn. Mà la lớn thì vang. Cái tên La Vang ra đời từ đó. Một thuyết khác là khi giáo dân chạy lên vùng đất này thì bị dịch bệnh. Lúc bấy giờ Đức Mẹ đã hiện ra và chỉ dẫn cho họ đi tìm một loại lá gọi là lá vàng. Uống vào sẽ chữa khỏi bệnh. Lá vàng viết không dấu thành La Vang.
Kiến trúc của nhà thờ ở đây tuân thủ theo lối kiến trúc truyền thống của các công trình xây dựng nhà thờ Công giáo. Tuy nhiên, màu rêu phong của nhà thờ đã chấm phá nên nét riêng biệt, khiến ai nhìn thấy lần đầu tiên cũng dễ dàng liên tưởng ngay đến những chặng đường lịch sử, không chỉ riêng mỗi thánh địa mà còn cả một khoảng thời gian đầy sự kiện nay đã trôi vào quá khứ. Ở trung tâm của khu thánh địa, ngày nay còn lại di tích tháp chuông của Vương cung Thánh đường Đức Mẹ La Vang. Cái tòa tháp này được xây dựng từ năm 1925 và hoàn tất vào cái lễ khánh thành dịp Đại hội La Vang lần thứ 9 vào năm 1928. Xây dựng từ năm 1925, có nghĩa là đến nay là đã 95 năm. Trong cái dịp Đại hội La Vang lần thứ 15 này vào năm 1961 thì Hội đồng Giám mục Việt Nam đã chọn đền thờ La Vang này làm đền thờ toàn quốc để thề ước với Đức Mẹ. Và vào ngày 22 tháng 8 năm 1961 thì đền thờ Đức Mẹ La Vang được Đức Thánh Cha Gioan 23 ký sắc chỉ nâng lên bậc thành Vương cung Thánh đường. Và mùa hè năm 1972 thì Vương cung Thánh đường bị hư hại do chiến cuộc. Chúng ta có thể thấy đây là cái phế tích của toàn bộ cái Vương cung Thánh đường này. Phía sau lưng cái đền thờ Đức Mẹ La Vang hay còn gọi là Vương cung Thánh đường mà đã bị tàn phá bởi chiến tranh này là chúng ta thấy có nguyên một cái tòa rất là lớn. Đó là chính là cái Vương cung Thánh đường mới đã được xây dựng 8 năm rồi, từ năm 2012 cho đến nay là năm 2020, 8 năm rồi vẫn chưa hoàn thành xong. Hiện nay thì cái đền thờ này được bảo trì để làm di tích lịch sử theo nguyện vọng của hầu hết các con cái của Đức Mẹ trong nước cũng như hải ngoại. Và kể cả mình nghĩ rằng cho đến khi mà Vương cung Thánh đường mới được khánh thành thì cái Vương cung Thánh đường này hoặc là có thể nôm na là nó giống như một cái pháo đài vậy đó, nó giống như một cái tòa lâu đài, hy vọng sẽ được bảo tồn bởi vì nó là một cái chứng tích của lịch sử hơn gần 100 năm. Phía trước di tích tháp chuông Vương cung Thánh đường Đức Mẹ La Vang là một quảng trường rộng. Hai bên quảng trường là đàn thánh giá, một loạt gồm 15 tác phẩm điêu khắc, mô tả diễn tiến cuộc khổ nạn của Chúa Giêsu từ khi Ngài bị kết án đến khi bị đóng đinh trên thập giá và cuối cùng là an táng trong hầm mộ. Phía trước linh đài Ba Cây Đa Đức Mẹ Hiển Linh là giếng nước Đức Mẹ La Vang, nơi mỗi tín đồ khi tới đây đều uống một ngụm nước để tỏ lòng thành kính với Đức Mẹ. Nhiều tín đồ tin rằng nước giếng có khả năng chữa được bệnh tật trong cơ thể. Đối diện với lại cái giếng nước Đức Mẹ La Vang thì mình thấy có một cái bức tường, trong đó là có rất nhiều cái tấm bia để tạ ơn Đức Mẹ La Vang. Gia đình chúng con tạ ơn mẹ vì muôn ơn lành Đức Mẹ đã, đang và sẽ ban cho mỗi người, mỗi gia đình và giáo đoàn Việt Nam giáo xứ chúng con. Đây có những người đến từ Bình Dương. Đây tạ ơn Đức Mẹ La Vang năm 1998 đến giáo xứ Phương Quý, Kon Tum. Có cả những người ở Mỹ nữa, tạ ơn Đức Mẹ La Vang bà Đỗ Thị Thi và toàn thể con cháu 7 tháng 3 năm 1999 USA ở Mỹ. Rồi ông Nguyễn Văn Cung, gia đình Phủ Cam. Có những cái tấm bảng đã rêu phong luôn rồi, không còn thấy chữ rõ nữa. Ở Gò Vấp nhưng mà vẫn thấy được là ở chợ Xóm Mới Gò Vấp. Đây có một cái bảng này, bia này là ở Thuận Phước, Đà Nẵng. Nói chung là từ khắp các miền đất nước trong và ngoài nước luôn. Đây là Portland, USA. Đây là cái mà mình cũng muốn giới thiệu đến quý vị các bạn. Là cái giếng nước hồi nãy là bây giờ đã khóa rồi, người ta không cho
đậy cái nắp khóa lên cho nên không có thể kéo nước lên từ dưới giếng nước như ngày xưa nữa. Và ban quản lý ở đây họ đã làm một cái đường dẫn để đưa lên đây. Nước đây là từ nước giếng bên dưới. Nước Đức Mẹ dùng để uống và xin khấn, uống nước xong xin vui lòng úp ly vào khay. Xin cảm ơn. Thôi mình cũng xin Đức Mẹ cho mình một cái chai nước thánh. Đây có thể thấy là đây là nước giếng nha, rất là trong luôn. Quý vị các bạn thân mến, Đại hội Đức Mẹ La Vang thì bắt đầu từ lần thứ nhất vào năm 1901 cho đến nay thì Đại hội Đức Mẹ La Vang đã trở thành một cái sự kiện của tất cả các tín đồ Thiên Chúa giáo, tín đồ Công giáo. Và đến năm 1993, tức là tới cái kỳ đại hội lần thứ 23, thì Đại hội Đức Mẹ La Vang được chính thức chọn cái ngày chính thức để tổ chức vào ngày 13, 14, 15 tháng 8 hàng năm. Và cứ cái đợt Đại hội Đức Mẹ La Vang vào giữa tháng 8 này thì rất đông đảo các giám mục, các linh mục rồi cả các giáo dân đổ về nơi này để tham dự cái đại hội lớn nhất và được tin là linh thiêng nhất tại đây. Trong 3 ngày đại hội diễn ra, thường có nhiều hình thức sinh hoạt của một số hội đoàn, có thảo luận theo chủ đề, có kiệu Đức Mẹ rất long trọng với nhiều thành phần dân chúa tham dự. Có thể nói, cuộc rước kiệu Đức Mẹ là một nghi thức rất đặc biệt để tôn kính Đức Mẹ La Vang trong dịp đại hội. Tiếp đến, có một đêm diễn nguyện được đầu tư hết sức công phu và đêm chầu thánh thể bên mẹ. Thánh lễ long trọng nhất trong 3 ngày đại hội là thánh lễ mừng kính trọng thể Đức Mẹ hồn xác lên trời vào sáng 15 tháng 8. Đây cũng là thánh lễ bế mạc đại hội. Quý vị và các bạn thân mến, nói đến Quảng Trị mà không nói đến La Vang là một điều thiếu sót. Đến thăm thánh địa La Vang, dạo bước trong khuôn viên, bạn sẽ cảm nhận được sự dễ chịu, mát mẻ của những cây cổ thụ to lớn. Ngồi trước tượng Đức Mẹ để tìm thấy sự thanh thản trong tâm hồn, hay là xin nước thánh tại giếng nước thánh La Vang để cầu an lành và hạnh phúc. Dù là tôn giáo nào, thì Coleman cũng tin chắc rằng bạn vẫn sẽ cảm nhận rõ sự an nhiên trong tâm hồn khi đến nơi đây. Mẹ vẫn đứng cùng phong rêu quá khứ, 200 năm phơi rác mặt gió lạo. Cháy lòng con bao nỗi nhớ xôn xao, mỗi khi đếm từng mùa đi thay lá. Mẹ vẫn đứng làm cây cao bóng cả, để nương nhờ con cái mẹ đi về. Mỗi người thêm một chốn đôi quê, mẹ của trăm con lên rừng xuống biển. Mẹ ơi mẹ đói nghe con cầu nguyện, này Tràng Châu 2 thế kỷ rền vang. Mẹ La Vang, mẹ giáo hội Việt Nam, trong gió mùa thu, mẹ ru con ngủ.